Sau đây là kết quả xổ số Đà Lạt, Chủ nhật, ngày 8 tháng 9 năm 2024. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 4, 0. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 2, 3, 6. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3178, 5935, 5759. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 7373. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 84685, 28889, 68291, 67267, 60292, 60079, 21878. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 75819, 98641. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 25851. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 87346. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 3, 1, 2, 7, 2, 5. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 3, 1, 2, 7, 2, 5.